Chào mọi người, hôm nay mình rất vui vì hai đứa em từ California sang chơi và mình có gì dẫn tụi em đi chơi Chicago. Mình diện style mới, chỉnh nhẹ mắt kính cho thêm phần cool ngầu. Giờ tụi mình đang chờ thang máy xuống để đi lên trên. Cảm giác đi vào bên trong khá giống như đi máy bay, rất thú vị. Vì sáng sớm nên ga khá vắng, chỉ có ít người thôi. Bọn mình sẽ đi theo bảng chỉ dẫn phía trên để đến chỗ tàu chạy. Cùng theo chân nha. Chuyến đi hôm nay có chị mình dẫn tụi mình đi tàu lửa lên downtown Chicago gần 1 tiếng đồng hồ. Cùng chill và thử cảm giác lần đầu đi tàu lửa sẽ như thế nào nhé. Mục tiêu là khám phá bảo tàng nghệ thuật The Fields Museum và cuối cùng là ghé thăm Set Aquarium. Và bây giờ mình đang đi bộ ở đoạn giữa hai bên là đường cao tốc. Phía trước là nhà ga, chuẩn bị đón chuyến tàu lửa sẽ đưa tụi mình thẳng lên downtown Chicago. Bước vào bên trong toa tàu, mình thấy còn trống khá nhiều ghế. Mình chọn ngồi gần cửa phía sau, ngay số 3269. Ngồi xuống ghế nhựa, cảm giác y như đang ngồi trên chiếc tàu lượn siêu tốc. Nhìn ra bên ngoài là đường cao tốc, xe cộ chạy vùn vụt. Bầu trời thì âm u, vì hôm nay dự báo sẽ mưa. Trong tàu rung lắc liên tục. Chắc do mình đang ngồi ngay toa nối với toa phía sau nên cảm giác chill cực kỳ. Giờ mình sẽ quay cho mọi người xem cảnh mình đang ngồi trên chiếc tàu vừa rung vừa lắc như tàu lượn siêu tốc này nhé. Tuyến đường sắt lên downtown có nhiều trạm nên tàu sẽ dừng liên tục để đón và tiến khách. Mình cũng sẽ quay cho mọi người cảnh người đi ra và vào tàu. Tàu vừa đến trạm Jackson, một trạm lớn ngay khu trung tâm Chicago. Sau khi tàu rời bến tiếp tục chạy, tụi mình sẽ đi theo lối chỉ dẫn để ra ngoài. Giờ tụi mình sẽ đi lên thang cuốn để ra cổng an ninh kiểm soát vé. Đi qua cổng cũng khá easy, chỉ cần bước qua là xong. Hiện tại tụi mình đang ở dưới hầm và giờ sẽ đi bộ lên trên. Vừa bước ra là thấy xung quanh toàn là những tòa nhà cao tầng. Đây chính là downtown Chicago. Cái chỗ mình đang đứng để chuẩn bị băng qua đường làm mình nhớ ngay tới một trò chơi mình từng chơi, đó là GTA 4. Vì ngay phía trên là đường sắt và những khung kiến trúc cực kỳ vững chắc để tàu lửa chạy qua. Tiếp theo tụi mình ghé vào Library of Chicago để làm thẻ thư viện. Ngay bên ngoài thư viện có một tấm bảng giới thiệu về ông Harold Washington, sinh năm 1922 và mất năm 1987. Ông từng là thị trưởng của thành phố Chicago. Phía bên dưới bảng còn ghi chi tiết về tiểu sử và những đóng góp của ông. Mình sẽ quay cận cảnh cho mọi người xem. Mục đích là để có địa chỉ ở Chicago vì mình ở khá xa trung tâm. Nhờ vậy khi mua vé Set Aquarium, mình sẽ được hưởng giá dành cho cư dân Chicago, giảm tới một nửa luôn đó. Bây giờ tụi mình đang ở bên trong Library Center. Phải nói là bên trong cực kỳ đẹp và rộng. Chị mình dẫn mình đến quầy đăng ký để làm thẻ thư viện. Sau khi có thẻ xong thì tụi mình tiếp tục đi tham quan. Vì thư viện này thật sự rất lớn, phải đi lên nhiều thang cuốn mới khám phá hết. Đi tiếp một đoạn thì mình thấy một phòng có bảng ghi là CBL Innovation Lab. Phía trước mình lúc này có hai cô gái khá xinh, nhưng mà mình không quen nên thôi không hỏi gì hết nha. Lên thêm nữa là tầng dành cho Museum and Library. Càng đi lên mình càng thấy nhiều tủ kệ sắt xung quanh, y như bước vào cảnh trong phim. Rồi mình đến tầng Literature And Language Information Center. Lên cao hơn nữa thì thấy bảng số 8. Bên dưới có dòng chữ Welcome Home. Bên trong khu này có những tủ trưng bày mà mình đoán được chắc là từ thời xa xưa, nhưng rất cổ điển và thú vị. Bên trong có một tủ trưng bày những kỷ vật xưa, từ ảnh, sổ tay đến vật đến những vật nhỏ được bảo quản cẩn thận. Tất cả được đặt trên nền vải ren cổ điển, tạo cảm giác như đang chạm vào một phần của ký ức quá khứ. Tụi mình vừa vào thang máy để lên thẳng tầng cao nhất cho nhanh. Ở giữa tầng sân thượng có một khu ban công bằng kính. Ra phía này có thể nhìn thấy rõ ánh nắng bên ngoài rất đẹp. Sau đó mình xuống phía dưới và quay thử cho mọi người xem cảnh mình đi tham quan từng bức tranh. Nhưng họ không cho phép quay phim hay chụp ảnh nên mình chỉ có thể ngắm thôi. Đi ra khỏi mình thấy có một cuốn sách để du khách ký tên như một dấu ấn đã từng ghé qua. Tất nhiên là mình không thể bỏ lỡ nên đã để lại dòng chữ Beto Quadlock để đến đây. Go this way, go out. Xem tranh xong, bọn mình đã sẵn sàng cho điểm đến tiếp theo, Fields Museum, nơi chứa cả một thế giới kiến thức và khám phá đang chờ phía trước. Let's go! Lên tàu. Đường đến trơn phát bay rồi đúng không? Cái đường cái cục này. Nhắc vậy nhưng mà khác theo. Trên kia là tàu chạy nha. Tụi mình đang đứng đón xe bus để đi Fields Museum đây. Lần đầu tiên trải nghiệm đi xe bus ngay tại downtown Chicago. Xe bus tới rồi nè. Mình quét vé Venture. Vé này tiện lắm, đi được cả xe bus và tàu lửa luôn. Từ đây nhìn ra ngoài thấy mấy tòa nhà cao tầng của downtown Chicago rất đẹp. Xe chạy cũng không quá nhanh, khá thoải mái để ngắm phố phường. Trời hôm nay dự báo có mưa nhưng may là tụi mình chỉ vào trong Fields Museum rồi chiều sẽ ghé thủy cung nên hy vọng không bị ảnh hưởng gì. Mình check điện thoại thấy còn khoảng 7 phút nữa là tới nơi.
chỉ còn chờ mấy đèn đỏ phía trước là vào được khu bảo tàng rồi. Đường hôm nay hơi kẹt xe nên xe chạy chậm chút, nhưng không sao, cảm giác được đi bớt trong một thành phố lần đầu cũng rất thú vị. Cùng tiếp tục khám phá nhé. Ok mọi người, tụi mình vừa tới Fields Museum rồi đây. Xung quanh có thể thấy những tòa nhà cao tầng bên cạnh bảo tàng. Trời hơi âm u, mây không được xanh lắm nhưng vẫn rất đẹp, tạo nên một khung cảnh rất ấn tượng. Bây giờ tụi mình sẽ chụp vài tấm hình bên ngoài trước đã, rồi sẽ vào bên trong khám phá và review cho mọi người xem nhé. Cùng đi nào. Wow, vừa bước vào là đã thấy nguyên cả bộ xương khóa hạch khủng long treo cao cực ấn tượng và những con khủng long phía trước nữa. Hôm nay là thứ tư nên mình được free vé tặng cho cư dân Illinois. Bên trong mình sẽ review cho mọi người xem hai con voi khổng lồ ở đây kèm theo đầy đủ thông tin chi tiết. Tụi mình đang tìm hiểu về voi của loài voi này. Nghe nói chúng không thể uống nước bằng mũi đâu. Nó lấy nước nó bỏ vào miệng nó chứ nó uống bằng mũi. Cái này cái mũi mà mũi bình thường sao uống được. Nó có kêu là nó không có uống nước bằng mũi, không có cái mũi thường của nó straw như kiểu là cái không có mút đó, mút đúng không? Nó có thể uống nước bằng miệng này. Và nó có thể Wow, mọi người nhìn kìa, đây chính là khủng long cổ dài khổng lồ ở Field Museum Chicago. Con này tên là Maximo, thuộc loài Patagotitan, được tái dựng nguyên kích thước thật từ dữ liệu hóa học tìm thấy ở Argentina, cao gần 9 m và dài hơn 37 m. Đứng dưới nhìn lên cảm giác cực kỳ choáng ngợp. Bên trong bảo tàng còn có cả hóa học thật của Apatosaurus, cũng là một loài cổ dài, được trưng bày trong khu Evolving Planet. Vừa bước vào đã thấy mấy con khủng long này chào đón, cảm giác như đang quay ngược thời gian về kỷ Jura vậy. Sự là một trải nghiệm không thể bỏ qua khi đến Chicago. đấy con voi mini, voi đá rồi. Nhìn kìa, còn có cả máy Moarama này nè. Cần $5 là mạnh sẽ đúc cho mình một tượng như con khủng long xanh này, được làm ra trong chưa tới 1 phút luôn. Vừa có đồ chơi vừa có kỷ niệm mang về, quá là cool. Tụi mình sẽ đi vào khu Ancient Americas thử xem sao. Không gian ở đây khá tối và cảm giác như đang quay ngược thời gian về hàng ngàn năm trước. Vừa bước vào là đã thấy một không gian tối với màn hình lớn chiếu cảnh hoàng hôn tuyệt đẹp, một trời tím kem mà cùng bóng cây tạo cảm giác như mình đang đứng giữa thiên nhiên thật sự. Không khí ở đây rất chill và cuốn hút. Không phải toàn bộ băng hà đều phủ đầy băng tuyết đâu nha. Hơn 10.000 năm trước, ngay tại nơi bây giờ là Chicago, từng có những cánh rừng vân sam xanh ngắt. Nhắc tới băng hà là nghĩ tới lợn cống, nhưng thực tế lại đa dạng hơn mình tưởng nhiều. Trên tường có rất nhiều câu hỏi thú vị về lịch sử và văn hóa của các nền văn minh cổ. Đặc biệt có những điểm tương tác chỉ cần bấm nút là câu trả lời sẽ hiện ra ngay. Vừa học vừa chơi rất hay. Đi sâu hơn một chút, mình sẽ thấy các hiện vật, trang phục, công cụ và cả mô hình mô phỏng đời sống của người xưa. Cảm giác như đang thực sự đặt chân vào một thế giới khác vậy. Scientists today continue to explore. Such studies show there were like 7 meters of separation. Người Mỹ bản địa thời kỳ đầu đã di chuyển khắp một vùng đất rộng lớn không giới hạn. Họ không chỉ đi khắp nơi mà còn chia sẻ ý tưởng, kỹ thuật và truyền thống với nhau. Những sự kết nối này đã giúp các cộng đồng cổ đại phát triển và để lại những dấu ấn văn hóa tồn tại đến ngày nay. Ở đây bạn có thể nhấn các nút này để xem và khám phá thêm những câu chuyện, hình ảnh và hiện vật thời xưa. Đây là thông tin về người Clovis. Ngay bên cạnh bạn có thể chạm vào mô hình voi mammoth của loài voi cổ đại. Bên cạnh còn có những chiếc nghè voi mammoth này có tuổi từ 1,8 triệu năm đến khoảng 10.000 năm trước. Chúng được tìm thấy tại nước Nga. Và có những chỗ rất thú vị, mình chỉ cần chạm vào nút là nó sẽ hiện ra câu trả lời lên cho mình, rất tương tác và sinh động. What animal domesticate? Sao? Cái này hay à? Cái này là cái gì đây? À, mình coi được bên trong. Magic pin.
Rồi. Đấy sẽ làm. Ngay từ lối vào đã thấy những bức tượng và hoa văn mang đậm dấu ấn của nền văn minh sông Nile. Ở đây có những mô hình kim tự tháp nhỏ xinh tái hiện kiến trúc độc đáo của các nền văn minh cổ đại như người Maya và Aztec. Oh shit, lost in the dark. Where am I? Where? Dường như bị lạc ấy. Nhưng mà Ngoài ra, bạn còn có thể khám phá các hình ảnh 3D sống động giúp bạn hiểu rõ hơn về cuộc sống, văn hóa và lịch sử của các dân tộc bản địa châu Mỹ thời xưa. Ngay khi bước vào khu Connecting Flat, bạn sẽ thấy màn hình lớn trình chiếu những hình ảnh ấn tượng về thời trang của chị gái châu Phi với những món trang trí độc đáo trên đầu, trong những chiếc rắn uốn lượn. Bên trong là bức tường lớn với dòng chữ nổi bật Fashion in Modern Clothing. Thời trang không chỉ là quần áo, không gian còn có tủ kính trưng bày món trang sức ngược dành cho ngựa đến từ Borneo, Nigeria, thể hiện nét văn hóa đặc trưng. Ở giữa trung tâm là thiết kế thời trang độc đáo mang tên Transformation do một nhà thiết kế Akes sáng tạo, thể hiện sự đổi mới và kết nối truyền thống với hiện đại. Gần đó, bạn có thể đứng tại khu vực tạo hiệu ứng thực ảo giác để nhìn thấy 5 con ngựa vằn đang nhìn cùng một hướng. Một trải nghiệm nghệ thuật thú vị kết nối thời trang với thiên nhiên và văn hóa. Gần lối ra, bắt gặp một bức tường nổi bật với dòng chữ Châu Phi là một lục địa đa dạng với 54 quốc gia độc lập. Bên cạnh là bản đồ châu Phi giúp mình hình dung rõ hơn về vị trí, lãnh thổ và sự phong phú của từng khu vực. Một chi tiết nhỏ nhưng rất ý nghĩa, bắt nguồn từ một châu lục rộng lớn, đa dạng và giàu bản sắc. Tiếp theo, tụi mình đang bước vào khu Ai Cập cổ đại. Ở đây trưng bày rất nhiều hiện vật hàng ngàn năm tuổi, từ trang sức, bình gốm cho đến xác ướp tự bảo quản trong quan tài gỗ, chép khắc tinh xảo. Có cả mô hình tái hiện lăng mộ, hành lang bên trong giúp mình nhìn rõ hơn cuộc sống và nghi lễ của người Ai Cập xưa. Không gian hơi tối tạo cảm giác huyền bí như đang thực sự lạc vào một ngôi mộ cổ vậy. Nhìn vào đây, cảm giác như mình đang bước vào một thế giới Ai Cập cổ đại thu nhỏ. Mọi thứ đều được tái hiện đầy đủ và sống động, từ bầu trời xanh phía trên, những bức tường đất sét mộc mạc cho đến các khăn gỗ trên cao tạo nên mái che. Không gian này còn cho thấy một phần đời sống của người Ai Cập xưa. Ở một góc, họ đang xây dựng những ngôi mộ để chuẩn bị cho việc ướp xác. Ở nơi khác có những người đang nằm để thực hiện các nghi lễ bí ẩn. Tất cả khiến mình như đang du hành ngược thời gian, tận mắt chứng kiến một nền văn minh huyền bí từng tồn tại bên bờ sông Nile. cái này anh dầm dài à. American. Em chưa bao giờ thấy ngựa vằn. Con này em chưa thấy rồi này. Con này chưa bao giờ thấy. Mình phải tới trại. Con này thấy rồi. Con chanh. Số 9. Đây là tay của Bushman, chú khỉ đột huyền thoại của Chicago. Mình đang chạm thử. Wow, tay Bushman to hơn tay mình khá nhiều. Sau khi Bushman qua đời năm 1951, nghệ nhân Leon Water ở Fields Museum đã bảo quản và tạo hình trưng bày này. Bàn tay và bàn chân ở đây được làm từ celluloid acetate, một loại nhựa tiên tiến lúc bấy giờ. Đi vào khu trưng bày thực vật của Fields Museum, trước mắt mình là một cây dược, nhìn thì cứ tưởng cây thật nhưng thực ra tất cả ở đây đều là mô hình giả, làm bằng nhựa và sợi tổng hợp sơn tỉ mỉ từng đường vân. Ngay bên cạnh là những tủ kính với đủ loại cây, từ hoa rừng đầy màu sắc đến thân gỗ khắc họa từng chi tiết. Có cả những loài cây hiếm mà ngoài đời khó thấy, nhưng ở đây bạn có thể ngắm kỹ từng chiếc lá mà không sợ chúng héo hay đổi màu. Đây là tủ kính trưng bày edible seeds of the pea family, các loại hạt ăn được thuộc họ đậu. Ngay bên cạnh là kidney beans, đậu hận đỏ. Bên trái mình đây là cây lạc với cả quả và rễ mô phỏng rõ ràng. Tủ tiếp theo trưng bày nhiều loại cây có quả như lychee nuts, quả vải, tiny walnuts, những hạt óc chó Trung Quốc,
English hay Persian walnut, hạt óc chó ăn và butternut. Kế bên nữa là tủ coffee, bắt đầu từ coffee beans in Bachman, hạt cà phê còn nguyên lớp vỏ mỏng, mocha coffee và chicory, cây rau diếp xoăn thường dùng pha chung cà phê. Cuối cùng đây là tủ gỗ của cây thông Dulasphere, phía trên có trên cả lá của nó. Còn nhiều trưng bày nữa nhưng mình không thể quay hết trong một lần. Bây giờ mình sẽ đi ra khỏi khu này và đến Evolving Planet Dinosaur, sau đó quay trở lại Manhole. Tụi mình vừa bước vào khu trưng bày khủng long, ngay trước mắt là bộ xương hóa hạc dài gần bằng một người trưởng thành, bên dưới là đủ loại hóa hạc nhỏ từ vỏ sò, ốc biển, san hô cho đến răng và xương của những sinh vật từng sống dưới biển hàng triệu năm trước. Đi tiếp một chút, ở đây là hàng loạt mảnh hóa hạt được trưng bày trong tủ kính, mỗi mảnh đều có hình dạng và kích thước khác nhau. Ngay bên phải là hộp sọ của một loài bò sát biển cổ đại với hàm răng sắc nhọn và hốc mắt lớn, tất cả như đưa tụi mình ngược về hàng triệu năm trước, vào thời đại mà đại dương và đất liền đều thuộc về những sinh vật khổng lồ. Tiếp theo mình đang đứng trước một tủ trưng bày hóa hạt khổng lồ. Ở đây là những tấm micro cổ đại, bên trái là khu trưng bày về loài khủng long bay Pterosaur, bên cạnh nữa là hóa hạt của một loài cá sấu cổ với đôi chân dài bất thường. Nếu nó còn tồn tại tới ngày nay thì chắc hẳn trông sẽ cực kỳ đáng sợ. Rời khỏi khu này, mình bước ra sảnh lớn nơi những bộ xương khủng long đang sừng sững. Đây là Parasaurolophus, khủng long màu dài đặc trưng. Kế bên là Triceratops, khủng long ba sừng huyền thoại, và không thể thiếu Tyrannosaurus Rex, khủng long bạo chúa hung hthần của kỷ phấn trắng. Ngay phía dưới là hóa hạt khủng long cổ dài, nhưng mình đã giới thiệu ở đoạn đầu video nên lần này xin phép lướt qua. Tiến sâu vào bên trong, mình bắt gặp những hóa hạt Archaeopteryx, loài chim cổ nhỏ bé được coi là cầu nối giữa khủng long và chim hiện đại. Tiếp đó là Archosaur, nhóm bò sát cổ đại bao gồm cả khủng long và cá sấu. Dinocephalin, loài thằn lằn đầu to, và Gorgonopsian, thằn lằn răng kiếm, và Sphenacoronid, một nhóm bò sát nguyên thủy đặc biệt. Thực sự là mình không thể nhớ hết tên vì số lượng nhiều vô kể. Đi sâu hơn nữa, mình thấy hóa hạt của những loài cá mập cổ đại và cả những con cá cổ có hàm răng sắc nhọn trông rất đáng sợ. Cái này ghê à. Con này chỉ nhận được cắn cái mặt nhất. Khu vực Underwater Scene tái hiện sinh vật biển xa xưa. Nhiều con có gai nhưng mà thật ra không phải gai, nhìn vẫn rùng mình. Rồi cảnh tiếp theo như đưa chúng mình quay ngược về trái đất 4 tỷ năm trước. Núi lửa phun trào, thiên thạch rơi, và đó là dấu chấm hết cho nhiều loài cổ đại. Sau khi rời khu này và đi lên tầng trên, mình bắt gặp Rhyolosaurus elioti, khủng long màu lặn. Ở đây còn có khu vực cho khách tham quan xem các nghề khảo cổ, dò tìm hóa hạt với máy móc hiện đại, và cả cảnh họ đang tỉ mỉ làm việc. Bước ra ngoài, mình bắt gặp bộ hàm răng khổng lồ của Megalodon. Không biết là thật hay bản phục dựng, nhưng nhìn thôi đã thấy choáng ngợp. Kết thúc chuyến tham quan bảo tàng, tụi mình đi bộ sang Set Aquarium, cách đó chỉ khoảng 3 phút. Lúc này trời đã đổ mưa, đồng hồ chỉ 1 giờ 45, vé của tụi mình là 2 giờ, vừa kịp giờ để khám phá thế giới dưới nước. Tụi mình vừa bước vào bên trong Set Aquarium, không gian ở đây phải nói là quá xịn sò, và tất cả có mình góp mặt nữa. Chuyển lại cái mũ cho cung ngầu rồi sẵn sàng đi tham quan. Let's go. Đi lên hang cuốn một cái là mình xuất hiện liền, nhìn cũng khá cool ngầu đúng không mọi người? Đây là lần đầu tiên Peter Quadlock đến Set Aquarium nên phải làm tí style cho ấn tượng. Mà nếu nhìn kỹ lên trần á, chả thấy có nguyên một bầy cá treo lơ lửng trên đầu. Ngồi dưới bể thì không thấy cá, nhưng ngước đầu lên là cá bay đầy trời luôn. Đúng kiểu vừa chill vừa hơi hú hồn đó nha. Sau khi đi lên thang cuốn, tụi mình thấy có nhân viên đưa mã code, chỉ cần quét vô điện thoại là hiện ra ngay bản đồ tham quan trong thủy cung, quá tiện lợi. Ở ngay chỗ mình scan còn có màn hình lớn hiển thị bản đồ và lịch các show trong ngày. Mình có mặt ở đây đúng 2 giờ chiều. Sau khi mình quét mã code thì hiện ra bản đồ Dia Map of Set Aquarium. Đây là bản đồ của Set Aquarium. Nhìn xuống thì sẽ thấy có tổng cộng 9 khu vực. Giờ mình sẽ đi vào Manhole, sản chính Area 1 để xem những loài cá nhiệt đới và cá nước mặn. Điểm đầu tiên là sản chính với những loài cá nhiệt đới. Bước vô trong thật sự rất háo hức, khác hẳn so với bể aquarium ở nhà mình nuôi. Ở đây cá phải nói là đẹp tuyệt vời. Một bên là bể nước mặn với ánh đèn xanh dương, còn bên kia là bể nước ngọt với nhiều cây thủy sinh xanh rì. Nhìn vô là thấy ngay sự khác biệt. Đấy, bên này có bán mà. Đẹp quá.
Tiếp theo, tụi mình sẽ đi vào khu Amazon Rising của Set Aquarium. Hôm nay là thứ tư ngày thường, nhưng khách tham quan cũng khá đông. Ở đây mình sẽ review cho mọi người xem có những loài cá gì nhé. Bước vào trong là có cảm giác như đang lạc vào rừng Amazon thật sự, với âm thanh tiếng chim hót vang lên xung quanh. Dưới nước thì có rất nhiều loài thú vị như rùa đang bơi, những đàn cá lượn qua lại, và đặc biệt là có cả một con cá lau kiếm khổng lồ to hơn cả bàn tay mình. Hình như tượng. Ở đây mình thấy có một chú rùa khá to đang sống chung với đàn cá bơi lội xung quanh, nhìn rất tự nhiên như trong môi trường hoang dã. Bước qua bên kia là khu Security Forest Residence. Ở đây có loài rùa rất đặc biệt gọi là Matamata Turtle. Chúng có thể ẩn mình dễ dàng trong làn nước đổ của sông và dùng chiếc mũi dài giống ống hở để hít khí mà không cần phải trồi hẳn lên mặt nước. Bên khu này mình không thấy rùa Matamata đâu, chắc nó đã bơi sang chỗ khác rồi, hoặc là đang ẩn mình trong một gốc cây ở đó. Nhưng lại bắt gặp một con cá sấu nhỏ đang nằm yên trên cành cây lớn dưới mặt nước, trông như là đang ngủ. Ngay đây là một chú cá đuối nước ngọt, toàn thân màu đen với những đốm trắng rất nổi bật. Đây chính là loài cá đuối đốm trắng sống ở sông Amazon. Nhìn nó bơi lượn mềm mại dưới nước, cảm giác cực kỳ cuốn hút. To như vậy. Giờ mình sẽ cho mọi người xem cá piranha. Ngoài là thật không hề dữ tợn như trong phim đâu, nhìn tụi nó khá bình thường. Thức ăn của piranha cũng đa dạng lắm, nào là xác động vật trái cây với hạt cá nhỏ, giáp xác, giun, côn trùng, thậm chí còn gặm cả vây cá khác nữa. Đây là bên trong khu rừng Amazon Rising của Set Aquarium, từ nhỏ xíu đến mấy con bự chảng luôn, nhìn cũng hơi ghê ghê sao đó. Nghĩ mà nếu đang đứng đây mà trượt chân té xuống thì thôi rồi, chắc có nguyên tem cá chào đón liền luôn đó nha. Đúng là cả một thế giới dưới nước đầy đủ loại sinh vật. Rồi, với cả tiếp theo, đố mọi người thử đoán coi trong đây là con gì nè. Nhìn thoáng qua thì thấy nó cứ thò thụt ra vào cái hang như kiểu chơi trốn tìm vậy đó. Ai đoán đúng thì nhớ comment cho mình biết nha. Ban đầu mình còn không biết đây là con gì, nhưng khi kéo xuống, ôi trời ơi, đó là một con chăn khổng lồ, chỉ thò ra một tí thôi mà để ấn tượng thế này. Này mọi người, nhìn xem, bạn có thấy con cá trình điện không? Nó màu đen và đang lấp ló ở góc phải kia kìa. Nãy giờ chưa thấy piranha. Con piranha, con piranha đó. Con thấy hay. Đây hả? Ăn đủ thứ nhỉ? Nếu cá ăn nuôi à? Con này con gì ta? Tê cha. Wow, nhìn này, loài ếch độc phi tiêu đai xanh dương với những đốm đen bé xíu nhưng cực độc, nhìn kỹ mới thấy được vẻ đẹp của chúng. Con này nó phải độc để nó giết mấy con săn mấy con này. Bây giờ tụi mình đang xếp hàng để đi lên xem khu vực cá mập và nhiều loài cá khác ở tầng 3. Dù phải chờ một chút nhưng sắp được chiêm ngưỡng cả một thế giới dưới nước đầy màu sắc. Gần chỗ đi lên thang máy, tụi mình có thể dừng lại xem những loài sứa biển, nhìn chúng trôi lơ lửng trong nước thật mê, hoặc như đang nhảy múa dưới ánh sáng vậy. Bây giờ tụi mình đang đi lên khu Wire Grip. Trước khi vào có một nhân viên đang chụp ảnh lưu giữ khoảng cách này cho mọi người. Ở Chicago, hầu hết các địa điểm tham quan đều có nhân viên chụp ảnh. Sau khi tham quan xong, nếu muốn nhận hình thì phải trả tiền và giá cũng khá cao đấy. Coming with you? You guys got one of these first mat right here? Sống rồi. Mấy con này chắc phải 160 mới sống rồi. Thật kìa. Mấy con này ngoài biển nữa. Còn trong phim Nemo.
Tụi mình vừa bước vào khu vực thủy cung về biển ở set aquarium, được nhìn thấy cách họ tạo ra sóng biển nhân tạo như thật. Bên trong là những vách đá mô phỏng tự nhiên, còn bên ngoài là tổ kính trong suốt để khách dễ dàng quan sát những loài cá biển nhỏ. Đi vào bên trong, tụi mình còn được thấy cả thủy cung dưới đáy với nhiều cá biển cùng đá và san hô. Camera cận cảnh cho mọi người xem rõ thủy cung ở Chicago nói ra sao. Tiếp theo là một bể nhỏ chứa Clow Baby Clow, những sinh vật biển nhỏ phát sáng nhìn cực ảo diệu, nhìn tận mắt mới thấy City of the Sea sống động thế nào. Rồi tụi mình gặp một con tôm biển lạ, nó chui trong rơ biển và đá. Sau đó nghe người ta giải thích cách cho cá hoặc lươn ăn trong những bể nước mặn nhỏ. So folks, they're feeding our fish right now, our eels. This is all food that is grown in-house. So we can control the quality of the food these animals are receiving. If you notice, the one thing they have in common are really tiny mouths. So they're being fed plankton, bloodworms, little tiny shrimp, and you can see just how well that works for them. So they release the food on top. All of the big animals are going to have first dibs, and then as it filters down, our eels, our garden eels, are going to pop out and reach for it. They're very tiny, so they feel really safe in their burrows. So they're going to wait for that food to come down to them. Con này lại à? Có tên yêu à? Top, you can see one of our shrimp. He's upside down, and he is quickly making work of anything that's up top side. Đi sâu vào bên trong, tụi mình thấy thủy cung đại dương với cá mập, bầy cá nhỏ bơi theo đèn. Cái này nó rớt xuống. Cái này rớt xuống là ăn cứt luôn. Cái đuối rồi đúng không? Còn có cả cái đuối biển bên dưới chân, kính trong suốt nhìn xuống khiến mình hơi sợ. Đưa camera ra mà sợ rớt xuống dưới coi như toang luôn. Con này nãy vừa bắt đầu đúng không? They're so tiny. Không gian ở đây được thiết kế như một khu rừng ngập mặn với rất nhiều cành cây chìm dưới nước. Bên dưới mình có thể thấy rõ đàn cá bơi lội quay lại. Nhờ có tấm kính trong suốt của bể, khách tham quan dễ dàng quan sát từng chi tiết. Kế tiếp là một bể kính hình trụ khá to, ánh đèn từ trên chiếu xuống. Trên thì có cây cối, còn dưới là san hô, nhìn tổng thể rất đẹp mắt. Và đây là một góc trưng bày khá thú vị với nhiều vật dụng ngày xưa người ta từng dùng để bắt cá. Họ đặt tên cho khu này là Giving New Life to Old Stuff, tức là mang lại sức sống mới cho những đồ vật cũ. Hãy cùng xem qua những món được tái sử dụng này và thử đoán xem bạn nhận ra được bao nhiêu món trong đó. Để cho miếng cá này sống cũng dễ hơn. Để nhiệt độ. Sau khi bước xuống khu White Reef, cảm giác như tụi mình đang thật sự lặn xuống dưới đáy đại dương. Kính bao quanh lặn buốt như đá. Bên trong là không gian nước siêu lặng với cá trình vàng, sao biển và cả con cá mập đốm đen bơi lượn quanh các vách đá. Nhìn qua lớp kính trong suốt mình như chạm được vào thế giới dưới nước, vừa hùng vĩ vừa có chút rợn rợn. Rồi bây giờ mình sẽ cho mọi người nhìn cận cảnh hơn về zooplankton, những sinh vật phù du nhỏ bé trôi nổi trong nước, là nguồn thức ăn quan trọng cho rất nhiều loài sinh vật biển. Ngay bên cạnh tụi mình còn
còn thấy cả White Spotted Jellyfish, tức là loài sứa đốm trắng, nhìn vừa lung linh vừa huyền ảo. Bây giờ tụi mình xếp hàng để chạm thử cá. Khi đưa tay xuống nước siêu lặng gặp một con cá cực hiền có thể sờ thử được. Đây là Lake Sturgeon, cá hồ hình dạng hơi giống cá mập nhưng không có vảy ở phần thân chính. Bạn sẽ cảm nhận được lớp da mềm như lông vũ cùng các hàng vảy cứng, dạng xương chạy dọc lưng và hai bên sườn của nó. Thật sự là trải nghiệm vừa thú vị vừa lạ lùng. Nó lặn này. Cho tay vô mỏ này. Con này cái gì rồi nhỉ? Đây nó là sturgeon thôi, nó ăn con nhỏ nhỏ. Như mấy cái củi ăn nó con nhỏ ô ốc sên rồi nó sâu để có cá nhỏ. Mềm. Quá sâu quá. Ôi nó chậm rồi. Con này không sống lắm này. Bây giờ tụi mình đi xuống ground level để xem thử gift shop ở Set Aquarium, nhìn xem mình còn cool ngầu không mọi người. Đa số đồ ở đây giá cũng không rẻ tí nào. Sau đó tụi mình tiếp tục đi vào khu Regeneration Fountain Hotel để khám phá thêm những sinh vật đáng yêu và cảnh quan xung quanh. Đi xuống bậc thang, hai bên là cây cối xanh mướt như rừng, tạo cảm giác thật thư giãn. Xuống dưới, tụi mình thấy nơi loài Oyster Temple bơi lội trong nước, thật sự rất dễ thương và sống động. Phía sau có thể nhìn ra view hồ Michigan. Hôm nay trời đang mưa và nghe tiếng máy kêu rất to. Tiếp theo mình sẽ review tảng đá trong khe, nơi có vài san hô và cả nhím biển. Thật sự là góc nhìn thú vị. Đi tiếp vào trong là khu trình diễn cá heo. Khán đài xung quanh cho phép mọi người quan sát cá heo trình diễn vào lúc 4 giờ và mình đã kịp thấy vài con phi lên mặt nước rất ngoạn. Và cuối cùng tụi mình đi vào khu dành cho cá beluga whale, nhìn chúng bơi lội nhẹ nhàng trong nước thật sự quá tuyệt, vừa uyển chuyển vừa hùng vĩ. Những sinh vật tuyệt vời của đại dương trắng muốt như tuyết, thật sự là trải nghiệm gần gũi với biển cả. Có thể thấy từng chuyển động mềm mại của chúng trong nước, vừa thư giãn vừa thích thú. Mình còn kịp thấy vài con nhảy lên mặt nước cực kỳ ngoạn mục và dễ thương. Đây là khu Otter Temple, nơi những chú rái cá bơi lội tung tăng trong nước. Hiện tụi mình đang xếp hàng để đến lượt sờ sao biển tại khu Shallow Ocean. Nhân viên ở đây chỉ cho phép dùng 1 đến 2 ngón tay chạm nhẹ để không làm tổn thương sinh vật. Sau khi sờ vào sao biển mới thấy cảm giác thật đặc biệt. Chúng khá to, bề mặt hơi cứng và có vài chiếc ga nhỏ nhưng vẫn rất thú vị khi chạm nhẹ bằng tay. Trải nghiệm này giúp mình cảm nhận gần gũi hơn về cấu tạo và đặc điểm của sao biển. Sau khi xong, mọi người có thể rửa sạch tay ngay tại bồn rửa bên cạnh. Tiếp theo, tụi mình đi vào khu xem cá heo bơi lội. Hai bên là kính lớn giúp quan sát rõ từng chuyển động của cá heo. Nước xanh trong, dưới là cát trắng, nhìn cực kỳ sinh động. Mình nhận ra cá heo này thường bơi ngửa rồi bất ngờ bơi thẳng lên trên với tốc độ cực nhanh. Thật sự ấn tượng với sức mạnh và sự uyển chuyển của chúng. Tiếp theo, tụi mình đi qua khu Icy Sound để xem những chú penguin. Có một cô gái nhân viên đang cho chúng ăn, nhìn thật dễ thương. Những chú chim cánh cụt nhảy lên các bậc đá để tới chỗ ăn, thật sự rất tinh nghịch. Một vài con ở một góc để có vẻ đá no bị nhảy xuống nước bơi lội. Sau đó từng con bắt đầu nhảy xuống, lặn và bơi quanh bể, cực kỳ vui nhộn và sinh động. Tiếp theo, tụi mình đi qua khu Icy North, nơi có thể xem beluga, cá voi trắng bơi lội trong nước xanh. Bên trong là một không gian được trang trí với nhiều mô hình tảng băng xanh dương, tạo cảm giác như bước vào xứ sở băng giá thật sự. Ở đây còn có khu vực tìm kiếm sinh vật trong nước lặng. Hỏi bạn What cool animal can you find? Và mình thấy một số loài cá cùng các sinh vật khác trong những ô kính hình tròn, cực kỳ thú vị. Sau đó mình đi tới khu tảng băng. Cảm giác nhìn thì siêu lạnh nhưng thật ra không hề lạnh như tưởng tượng, chỉ là trải nghiệm mô phỏng băng giá cực chân thật mà thôi. Bây giờ gần 4 giờ chiều, tụi mình đã tới khu trình diễn cá heo, nơi những chú cá heo sắp nhảy múa trong nước. Mời mọi người xem cùng tụi mình show này, chắc chắn sẽ cực kỳ vui nhộn và thú vị. These incredible adaptations, honed by evolution over millennia, allow life to flourish.
through vast migrations. However, people across the world are coming together to face the challenges of climate change. Our actions, our choices, will determine the future of aquatic life on this planet. And together, we will ensure that life thrives in the waters of our world. Life, like the dynamic Pacific white-sided dolphins, I'd like to invite all of you to answer by round of applause. Do Pacific white-sided dolphins live in freshwater or in saltwater? Now, if you think that they live in freshwater, I want to hear you applaud on the count of 3. Ready? 1, 2, 3. All right, here's some noise for fresh. Well, now, folks, if you think that they live in saltwater, on the count of 3, it is going to be your turn. Ready? 1, 2, 3. Yes, that's right. Pacific white-sided dolphins live in salt water. Now let's take a look at their range on the map. Their range extends from the North Pacific, around Japan, up to the Bering Sea, and down to Baja California in Mexico. These impressive dolphins have adapted to the cooler waters of our planet. Now let's explore how they are so successful in these waters. One of the ways that these dolphins thrive in the North Pacific is through their unique coloration, a feature known as counter shading. Their backs are dark gray and their underbellies are bright white. When viewed from below, those white bellies blend in with the reflection of the sunlight high above the water. But when viewed from above, they blend in with the dark ocean depths. Counter shading helps them evade their predators or to sneak up on their next meal. So let's watch as the dolphins show off this counter shading as only dolphins can. Their sleek, streamlined physique helps the dolphins cut through the water quickly. Their dorsal fin provides stability as they swim through the ocean, and they can use those pectoral flippers for steering and movement. Their peduncle, the large muscular region that starts behind their dorsal fin and flattens out into 2 halves known as their flukes, help them generate those powerful thrusts and to propel them through the water. Now, here is another fun question for all of you. Do dolphins have belly buttons? If you think that the answer is yes, let me see you pat your bellies right now. Well, folks, if you are patting your belly, you are correct. Yeah. Dolphins, just like you, me, and most mammals, have belly buttons. A dolphin's belly button is a reminder of its time as a calf. It was connected to its mother through an umbilical cord, just like human babies. As mammals, they share other characteristics with us as well. For example, they can give birth to live young. And like all mammals, mother dolphins can produce milk to nurse those young.
So, even though we live up here on land and dolphins live in the water, we have so much in common. For example, we all need a healthy environment to flourish. So considering the challenges dolphins face is crucial. For Pacific white-sided dolphins, the vast ocean is more than just water. It's their home, vital for their survival. And now, they're up against two major challenges in these waters. As ocean temperatures rise due to climate change, Pacific white-sided dolphins may have to search for their food in new places or at different times, which can make it really tough for them to get enough to eat. They also face dangers from plastic pollution, like getting tangled in old fishing nets or accidentally eating plastic. So here are some ways that we can all make a difference. The biggest step that we can take is to speak up. Just like that, we can urge our leaders and policymakers to prioritize measures that help to slow the devastating effects of climate change and plastic pollution. We can also choose to ride our bicycles or to carpool. We're not just saving on gas, we're also helping to reduce our carbon emissions. And let's not forget about plastics. By opting for reusable bags and containers, we can keep plastic pollution out of our oceans, lakes, and rivers. Every small action counts. We are the hope on the horizon. So let's ensure that future generations can witness the wonders of our oceans and the exceptional abilities of the Pacific white-sided dolphin.
vision for public something unnecessary like shooting a gun at them, and realize that there's still a lot of people who don't recognize. Sau khi rời sảnh, tụi mình đi ra manhole để chuẩn bị ra về. Trời lúc này cũng tạnh mưa nhưng mình đã khá mệt sau cả một ngày khám phá. Mình quay sơ cảnh tượng người đàn ông ôm cá phun nước, sau đó đi ra phía hồ để ngắm cảnh. Gió thổi mạnh mặt hồ dậy sóng như biển Hợp Piêu Dị Cung từ đây cực đẹp ngay sát hồ Michigan. Sau đó tụi mình đi lên xe buýt đi tới nhà ga tàu lửa. Trên xe nhìn ra xa thấy downtown Chicago và cả tòa UIC. Lát sau tụi mình tới ga Jackson để xuống hầm nhà ga bắt chuyến tàu về nhà, mất khoảng gần 1 tiếng đồng hồ và tàu lửa đã đến. Đúng lúc kết thúc hành trình khám phá downtown Chicago của mình. Hẹn gặp mọi người ở vlog tiếp theo nhé. Nếu mọi người thấy thích video này, đừng quên bấm like và subscribe cho kênh của mình. Mình sẽ ra nhiều vlog tiếp theo để cùng mọi người khám phá thêm nhiều nơi thú vị ở Chicago.